Chuyên mục Không có gì thần bí cả của kênh Bonsang Yêu Thương trở lại cùng quý vị. Trong tập lần này, chúng ta sẽ cùng lắng nghe cuộc trò chuyện giữa thầy và bệnh nhân ngay trước lúc họ chia tay trở về với cuộc sống thường nhật trong một thân tâm khỏe mạnh và an yên. Như các tập trước thầy đã chia sẻ, bệnh tật là một lời nhắc nhở. Sau khi được chữa lành bằng Bonsang với nguồn năng lượng yêu thương mạnh mẽ từ thầy, thì người bệnh cần chuyển tâm, nuôi dưỡng một lối sống thiện lương, hành động vì mình, vì đời, vì người thì mới có thể thực sự vượt qua. Thế giới hoạt động theo quy luật nhị nguyên, có sáng, có tối, có thiện, có ác, có âm, có dương. Ánh sáng lan tỏa đến đâu thì bóng tối sẽ lùi xa đến đó. Con người cũng vậy, nếu nuôi dưỡng ý nghĩ trong sáng, hành động thiện lành thì sẽ không có chỗ cho điều xấu bén rễ. Bóng tối không thể tồn tại trong ánh sáng. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Về bản chất, chúng ta sống với quy luật nhị nguyên, chỉ có tốt và xấu thôi. Thế bây giờ chỉ trong sáng, trong tâm hồn, trong suy nghĩ, trong hành động ấy, thì cái đó là cái tốt mà, thì cái xấu nó không vào được. Đơn giản thế mà. Con nghĩ là như thế đấy. Vâng. Nhưng mà nhà của con và thầy nói rằng là tốt rồi thì con yên tâm. Phải do mình. Tất cả rồi do tâm hết chúng ta hết. Các cụ dạy ta một điều rất đơn giản là bệnh tại tâm mà chị. Đúng không? Chứ nếu mà chưa nghĩ bên ngoài thì nó thực ra nó không quan trọng đâu. Là do chính chúng ta. Để chị thay đổi được thì mọi cái thay đổi mà. Con cảm ơn thầy rất nhiều ạ. Không. Cả gia đình nhà con là rất là cảm ơn thầy cứu chúng con ấy ạ. Không, cái đó quên đi, không cần đâu chị. Chỉ về tạ ơn tổ tiên chị ấy. Thì họ nhờ tôi giúp. Bây giờ tôi nói chị hiểu thôi. Họ nhờ thôi. Tôi chỉ thay mặt họ giúp chị. Chị về làm phước quà để tạ ơn họ. Và hai nữa là gì? Không có quá khứ tốt thì không có tương lai tốt. Chị hiểu đó chưa? Cái đó là một quy luật. Chị cũng biết rõ mà, đúng không? Vì vậy mà chúng ta luôn luôn tri ân quá khứ và luôn nhớ đến họ thì họ để giúp chúng ta. Thầy lúc hôm qua con vừa mới đến, thầy vẫn một câu này, con đã bay đấy và con có trình bày với thầy, thì thầy bảo cái đấy tính sao? Vậy thì câu chuyện đấy nó làm như thế nào nữa? Về nguyên lý là chúng ta phải cân bằng mới tiếp tục con đường của mình được. Đa số người ta chết là không hết số, và người ta chết nhiều khi bị tai nạn. Đây để cân bằng trong tình trạng phi vật chất đòi hỏi thời gian. Cô hiểu đó. Có người hàng kiếp, có người hàng chục kiếp, có người hàng trăm kiếp, và có người còn sang nữa mới có đủ duyên để tiếp tục con đường của mình. Chúng ta được thiết kế theo quy luật vật chất hóa, là quy luật nhị nguyên. Khi trong tình trạng phi vật chất thì nhất nguyên thôi, nó không có cái điều kiện để chúng ta trải nghiệm. Cô hiểu chưa nào? Vì vậy mà chúng ta được thiết kế theo quy luật nhị nguyên ở trái đất này để chúng ta trải nghiệm nốt phần còn thiếu đó. Đấy. Và thông qua cái đó thì chúng ta càng ngày càng nâng cao hơn nữa cái sức mạnh về tinh thần này. Đó là tình trạng phi vật chất càng ngày càng cao nữa, để khi chúng ta trở về nơi xuất phát, mang cái đó giúp cho thế giới của mình phát triển. Cô là một đại diện của một thế giới, chị cũng thế, thân xác chỉ là dòng gọi là chúng ta thôi. Nhưng mà trở về thì chúng ta mang cái chúng ta có ở trái đất này, giúp cho cái thế giới của mình phát triển một cách bền vững. Con hiểu đó chưa? Một điều rất đơn giản như vậy thôi. Nhưng hiện nay thì trên giới người ta vẫn tranh luận nhau rất nhiều vấn đề như thế, nhưng thực ra cuối cùng họ không hiểu. Tôi không dám động đậy là vì sao? Vì họ không nhìn thấy mà tôi nhìn thấy, không có quan điểm chung. Chị hiểu được đó chưa? Tôi nhìn thấy, chị không, chỉ cãi nhau thôi. Chị hiểu như nào? Thế nên là cách của tôi giải thích đơn giản là gì? Chị bị bệnh, tôi chữa cho chị khỏi thì rõ ràng tôi hiểu đúng, tôi làm đúng. Nó đơn giản thế đấy. Nên là để con nên gọi là không. Vì vậy mà tôi không nói với ai cả, và tôi không làm gì, tôi chỉ có sửa những điều cần phải sửa thôi. Thì cái điều kiện nó trở lại cân bằng rồi thì tự nhiên nó phát triển được cách bền vững thôi, và chúng ta lại đi theo đúng con đường chúng ta thiết kế. Cô hiểu đấy chưa? Bây giờ đi giải thích không có thời gian nữa. Chúng ta bị nhiều thứ như bệnh của chị hoặc của cháu, nó như cái cành cái lá thôi. Chị hiểu chưa nào? Thế bây giờ nếu chúng ta tìm ra gốc, chúng ta chặt nó đi thì cành lá nó sẽ héo. Chị hiểu chưa? Nó đơn giản thế đấy. Nên là gì chữa từng người một thì nó không có thời gian nữa. Thì tôi phải chặt được cái gốc đó thì chúng ta mới hết được. Thế đơn giản như vậy thôi.
nhá. Con hỏi thầy là con ở đây con ngồi các nơi ví dụ như rút thông các thứ, còn con niệm các niệm thần chú như chú đại Cô không trí. có niệm, Không không có có chú chủ gì rồi. Không có niệm. Các vị Phật sau này sẽ bị dừng lại, không được phép nữa. Vâng. Thì bây giờ mình chỉ có Tôi nói với chị thế này, trong chú. về kinh Phật tôi có thể không hiểu, nhưng thế giới đang đi xuống thì rõ ràng kinh Phật không tác dụng. Vâng. Thì không phải niệm nữa. Chứ chị niệm, chị chỉ nghĩ mở rộng lòng tình từ bi và tình yêu thương ra thôi. Vâng. Chỉ từ Và cái đó là cái nền tảng của quá trình cho sự phát triển của tất cả. Vâng. Nền tảng cho phát triển được cả cây cỏ. Những cái suy tư của mình là hướng Bỏ về hết ra ngoài. Vâng. Không Bỏ hết ra ngoài, chỉ có hướng nghĩ đến về tình cây yêu cỏ và tình lòng yêu từ bi. thương. Vâng. Vì sao? Vì người Nhật người ta đã thí nghiệm 2 ruộng lúa, một ruộng lúa chửi suốt ngày và một ruộng lúa yêu thương suốt ngày, 2 kết quả khác nhau. Chỉ niệm tình yêu thương. Vâng. Và nghĩ đến tình yêu thương thôi, và chị tha thứ được tất cả. Chị có đang sân hận mà. Vâng. Vâng. Chị hiểu đó chưa? Vâng. Tha thứ tất. Hai, chị năm nay bao nhiêu rồi ạ? Con 67 ạ. Tôi 70 chị. Thế thì có một điều là gì? Chúng ta nhiều tuổi rồi, chúng ta tha thứ tất, và chúng ta sống trong tình yêu thương và lòng từ bi thôi. Vâng. Vì tâm hồn, trái tim chúng ta nó sẽ thanh thản. Các bạn vừa xem xong tập 8 của chuyên mục Không có gì thần bí cả. Như thường lệ, trước khi tiễn bệnh nhân ra về thì thầy dành cho họ những lời khuyên ân cần. Tránh xa cái ác, nuôi dưỡng việc thiện, bởi một thân tâm thanh sạch sẽ không có chỗ cho các tác nhân gây bệnh trú ngụ. Thầy thường nói, không có quá khứ tốt thì sẽ không có tương lai tốt. Quá khứ tốt ở đây chính là công đức tổ tiên, là ơn nghĩa sinh thành, và cả những oán nghiệp còn vướng víu từ ngàn đời. Nếu như ngày hôm nay chúng ta không tỉnh thức, không gieo trồng công đức, thì ngày mai sẽ khó tránh khỏi những vướng bận về bệnh tật và bất an. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chuyên mục. Xin chào và hẹn gặp lại trong các tập tiếp theo. Mọi thắc mắc xin gửi về bonsangillthương@gmail.com.